giờ đây người sẽ trái, còn tôi thì sẽ phai. Đoạn đường này ta sẽ chia làm hai. Mong cho tháng năm khô lành lại, vết thương sẽ mờ phai. Một ngày nào ta sẽ có một người để cùng rẽ trái, rồi lại cùng rẽ phai. Dần quên ngày xưa đã lâu thương vì ai. Đếm hết những yêu thương dở dang, góp gom thành hành trang. Đoạn đường ngày sau ta sẽ vui dù muộn màng.